La Terre, notre vaisseau spatial. Bienvenue à bord pour ce voyage d'1 an autour du Soleil. C'est vrai, on tourne autour du Soleil, mais pas sur un cercle, sur une ellipse. Et c'est maintenant, dans les premiers jours de janvier, que nous passons au plus près du Soleil. Mais alors pourquoi fait-il si froid? En fait, la différence entre près du Soleil et loin du Soleil est négligeable. Il y a une raison bien plus importante. La Terre tourne de travers, légèrement en biais. Son axe n'est pas vertical, il est incliné sur son orbite. Donc, lorsque l'hémisphère nord est basculé dans l'ombre, les jours se raccourcissent. Mais surtout, comme la Terre est inclinée, les rayons du Soleil arrivent à des angles différents. Un rayon de soleil dans les tropiques frappe le sol à la verticale. Il fait chaud. Ce même rayon de soleil, dans l'hémisphère nord, arrive en biais. Son énergie est étalée sur une surface 3 fois plus grande, ça chauffe 3 fois moins. Il fait froid. Au nord, c'est l'hiver, dans l'hémisphère sud, c'est l'été. L'axe incliné de la Terre nous donne les saisons. En ce moment même, pendant que vous regardez la télévision, nous fonçons à travers l'espace à plus de 107 000 km/h, 30 km toutes les secondes. La Terre va mettre 1 an pour faire le tour du Soleil. Et avec la Terre, 8 autres planètes qui tournent autour du Soleil, chacune sur son orbite. Notre voisine, sur l'orbite juste à côté de la nôtre, c'est Vénus. Elle va plus vite que nous. Elle nous dépasse. C'est la planète la plus brillante, celle qu'on voit le mieux. Parfois le soir, parfois le matin. Pourquoi le matin? Nous voyons Vénus à droite du Soleil. Vu de la Terre, voilà ce qui se passe le matin. Nous voyons la portion du ciel où se trouve Vénus. Vénus apparaît à l'horizon bien avant le Soleil, quand il fait encore nuit et que le Soleil, à gauche, est encore en dessous de l'horizon. Voilà pourquoi, dans cette position, nous voyons Vénus le matin, à l'aube. Puis la Terre continue de tourner, le Soleil apparaît, il illumine le ciel, et on ne voit plus ni les étoiles, ni les planètes. Et nous continuons notre croisière à bord de notre planète, la Terre. Sur l'orbite prochaine, à gauche, la Terre a une voisine qui va plus vite, qui fait du 125 000 km/h, qui nous double. C'est Vénus. On l'appelle l'étoile du berger, mais ce n'est pas une étoile, c'est une planète. Quelle est la différence entre les planètes et les étoiles? À première vue, on ne voit pas de différence. Pourtant, les étoiles rayonnent, comme notre Soleil, et les planètes ne rayonnent pas, mais renvoient la lumière du Soleil. Elles font partie de notre système solaire. Elles sont proches. Les étoiles, elles, sont très loin. Nous ne pouvons pas les atteindre. Voici Sirius, à côté d'Orion, une des étoiles les plus proches. Même cette étoile, si proche, est trop loin pour nous. Si notre vaisseau spatial Terre quittait son orbite pour sortir du système solaire et se diriger vers Sirius, toujours à notre vitesse de croisière, il nous faudrait 80 000 années pour l'atteindre. Alors que pour Vénus, à la même vitesse, il suffirait de 16 jours. 80 000 années pour Sirius, 16 jours pour Vénus. C'est la différence entre l'univers lointain des étoiles et notre système solaire avec ses planètes, toutes proches. La semaine prochaine, et chaque semaine de l'année, nous allons parcourir 18 millions de kilomètres sur l'orbite de la Terre autour du Soleil. Pendant tout ce voyage, nous sommes accompagnés par notre satellite, la Lune. Elle met 4 semaines pour faire le tour de la Terre. Elle nous présente chaque soir des croissants différents. Pourquoi la Lune change-t-elle d'apparence?
Et le clair de lune qui nous est si familier, d'où vient-il? Et la lune, d'où vient-elle? Nous vous le montrerons au cours de ce voyage. Pourquoi la Terre tourne et comment voir qu'elle tourne? L'ombre d'une maison qui se déplace au cours de la journée, ou les rayons de soleil qui entrent par la fenêtre et qui glissent lentement sur le sol, c'est comme ça que tous les jours, à tout moment, sans instrument astronomique, vous pouvez voir la Terre tourner. La Terre tourne vite ou lentement, suivant où nous sommes. C'est à l'équateur que ça tourne le plus vite, 1600 km/h. C'est là, à Kourou, en Guyane, et dans le sud des États-Unis, à Cap Canaveral, qu'on lance les fusées dans l'espace. Parce que les 1600 km/h que la Terre ajoute à la vitesse des fusées, c'est déjà autant de gagné. Au pôle Nord, tout près de son axe de rotation, la Terre ne tourne plus qu'à 3 km/h. On pourrait marcher aussi vite que la Terre tourne. Et dans l'hémisphère sud, pourquoi nos amis australiens ne tombent-ils pas dans le vide? Grâce à la force d'attraction de la Terre. Elle fut découverte au XVIIIe siècle. Une pomme serait tombée sur la tête d'Isaac Newton, qui alors se demanda pourquoi? Parce que la masse énorme de la Terre attire la petite masse de la pomme. Et pourquoi alors la Lune ne tombe-t-elle pas sur la Terre et la Terre dans le Soleil? Newton nous le dira au cours de ce voyage. Nous vous montrerons les étoiles. L'une d'entre elles, l'étoile polaire, se trouve dans la prolongation de l'axe de la Terre. Durant toute la nuit, le ciel et les étoiles semblent tourner autour de cette étoile polaire qui, elle, reste immobile. De tout temps, ce fut un repère fiable pour Christophe Colomb qui naviguait vers les continents inconnus et pour les Égyptiens qui érigèrent la grande pyramide. Fin février, nous vous montrerons pourquoi, tous les 4 ans, il faut ajouter un jour au calendrier pour que la Terre puisse boucler sa boucle. Ainsi, tous les 4 ans, nous avons une année bissextile, qui a 366 jours. Depuis la nuit des temps, nos ancêtres se fabriquent des calendriers, essayant de combiner au mieux le cycle de la Lune et du Soleil. Parfois, Lune et Soleil se rencontrent. Le deuxième week-end de mars, il y aura une éclipse du Soleil en Sibérie. Mais nous vous la montrerons ici. L'ombre de la Lune tombera sur la Terre. Au fur et à mesure que la Terre avance sur son orbite, la ligne où le Soleil tape à la verticale monte vers l'équateur. Le 20 mars, ce sera le jour où le Soleil sera à la verticale de l'équateur. Ce sera l'équinoxe. Et pour l'hémisphère nord, ce sera le début du printemps. Et au bout d'un an, quand la Terre reviendra où nous sommes aujourd'hui, vous verrez le monde avec des yeux nouveaux. Notre vitesse de croisière est de 107 000 km/h, 30 km chaque seconde. Mais attention, nous ne voyageons pas dans un vaisseau spatial bien stabilisé, mais sur un gigantesque manège. Nous le savons tous, la Terre tourne autour de son axe. Mais comment s'en rendre compte? Quand nous regardons le ciel, nous voyons le Soleil qui se lève le matin, qui monte dans le ciel à midi, qui se couche le soir. Puis la nuit, nous voyons la Lune et les étoiles qui font à peu près la même chose.
Si nous regardons la Terre de l'espace, nous voyons qu'elle a toujours une moitié éclairée par le Soleil, l'autre moitié dans l'obscurité. C'est ce que nous appelons jour et nuit. Notre champ de vision tourne avec la Terre. Le jour, nous voyons la portion du ciel dans laquelle apparaît le Soleil. La nuit, nous voyons la portion du ciel qui n'est pas exposée au rayonnement du Soleil. On peut donc voir les étoiles et les planètes. En fait, quand vous regardez le Soleil, il semble traverser le ciel, alors qu'en réalité, il est immobile. C'est vous qui le voyez depuis un manège qui tourne. Et cette nuit, vous verrez la Lune, les étoiles et les planètes se lever, parcourir le ciel et se coucher, mais c'est la Terre qui tourne, qui fonce à travers l'espace, et qui nous emmènera le 21 mars à la station équinoxe. On sera là, ce sera le début du printemps. Mais ce schéma ne donne pas les vraies proportions de la Terre et du Soleil. Comparé à la Terre, le Soleil est très très grand. Imaginez un Soleil de la taille d'une coupole d'une grande cathédrale. À la même échelle, notre Terre n'est qu'un ballon de football. Un ballon qui serait tombé à 5 km, à la périphérie de la ville. Jupiter, la plus grande planète, toujours à la même échelle, aurait la taille d'une voiture qui circulerait à 30 km de la ville. Et Pluton, la planète la plus lointaine, ne serait à cette même échelle qu'une balle de tennis qui gravite sur une orbite à 200 km. Un cousin tellement lointain, on peut se demander s'il fait encore partie de la famille du système solaire. Une famille qui ne fait pas vraiment de poids à côté de cet énorme Soleil, car toutes les planètes, y compris la Terre, ne pèsent qu'environ 1/1000 de la masse du Soleil. Ce que nous appelons système solaire, c'est finalement le Soleil et des poussières qui tournent autour. La Terre fait partie de ces poussières. Elle met 365 jours, 12 mois, pour faire le tour du Soleil. Plus une planète est proche du Soleil, plus elle va vite. Vénus, plus près du Soleil que nous, l'astre le plus brillant, facile à voir à l'est pour ceux qui se lèvent tôt le matin, fait un tour complet en moins de 8 mois. Encore plus près du Soleil, Mercure boucle son tour en moins de 3 mois. Vous aurez du mal à voir Mercure, il est trop près du Soleil. Mercure, Vénus et en troisième position à partir du Soleil, c'est nous. Plus loin du Soleil, la planète Mars va moins vite que nous, elle met 2 ans pour faire un tour. Beaucoup plus loin que Mars, Jupiter, la planète la plus grande, met 12 ans pour parcourir son orbite. Et encore plus loin et encore plus lent, Saturne. Et au-delà de Saturne, Uranus et Neptune et Pluton, qui met 248 ans pour faire un tour. Dans cette famille des planètes, 4 sont visibles parmi les étoiles lointaines: Saturne, Jupiter, Mars et Vénus. Pour mieux vous repérer au cours de ce périple d'1 an, nous vous montrons une référence, le zodiaque. C'est un ruban imaginaire sur lequel se dessinent les groupes d'étoiles, les constellations, qui marquent les différents secteurs de cette gigantesque toile de fond. Les constellations du Capricorne, Verseau, Poisson, Bélier, Taureau, Gémeaux, Cancer, Lion, Vierge, Balance, Scorpion, Sagittaire. La Terre aujourd'hui se trouve ici. Nous voyons le Soleil devant la constellation du Sagittaire. Le Soleil est en Sagittaire. Puis d'ici quelques semaines, quand la Terre aura avancé sur son orbite, nous verrons le Soleil devant la constellation du Capricorne. Le Soleil sera donc en Capricorne. Et la nuit, vous pouvez situer les planètes grâce aux constellations du zodiaque. Saturne apparaît parfois devant la constellation des Poissons. Et Mars devant la constellation de la Vierge. Le Soleil en Sagittaire
En janvier, Mặt trời dans ở trong l'horoscope cung c'est marqué Thiên Mã vào Capricorne. tháng 1 sao. Être né Capricorne, Theo ça lá veut dire số que le tự soleil kỷ, à nó ce nói là moment-là était en bạn Capricorne, nếu non? bạn sinh nhầm vào cung Il Bạc ne Tuyết, faut pas điều đó có nghĩa confondre là les mặt trời nằm trong constellations cung Bạc avec Tuyết les vào ngày signes đó, đúng astrologiques không nào? qui Chúng ta không désignent thể le nhầm lẫn zodiaque những các comme chùm il était sao il y a với các 2000 dấu hiệu ans. thiên văn học dựa trên cung Entre-temps, hoàng tout đạo ça s'est như décalé. 2.000 năm về trước. Từ Comme lúc ça, đó, mọi thứ vẫn tiếp parce qu'au diễn như cours thế des này, millénaires, bởi vì qua hai l'axe thế de kỷ la Terre thì pivote trục của trái lentement đất đã et dao động modifie chậm chậm l'angle des và thay đổi góc constellations. của các chòm sao. La lumière du soleil met 8 minutes pour arriver jusqu'à nous. Ánh nắng mặt trời phải mất Le 8 soleil et les phút để đến planètes trái sont đất. tout près de nous, c'est notre Mặt voisinage. trời và các hành tinh rất gần với chúng ta. Đây là hàng xóm của chúng ta. Nhưng đối với ánh sáng Mais đến trái pour la đất từ lumière các ngôi qui nous sao vient des thì đó lại là étoiles, một câu c'est chuyện une autre khác hẳn. histoire. Bạn nhận ra chòm sao lớn Vous ở connaissez Bắc la Cực, Grande Ourse chòm quand Đại vous Phùng regardez Tinh. vers le nord. Khi bạn nhìn về La phía Grande Bắc, Ourse est composée chòm de Đại Phùng 7 Tinh étoiles. được tạo nên từ 7 ngôi Imaginons qu'on sao. regarde la Grande Ourse Tưởng non tượng pas de la chúng ta Terre, nhìn chòm mais sao d'un Đại autre Phùng endroit de Tinh, l'univers. không phải từ trái đất mà từ Là, một khu nous vực voyons khác que les của 7 vũ trụ. étoiles Ở se đây chúng trouvent à ta des thấy rằng distances 7 très ngôi sao của nó différentes. nằm tại những La khoảng lumière cách qui nous rất parvient khác nhau. aujourd'hui est Ánh partie de sáng ces từ étoiles à des siècles différents, nous montrant l'image d'une étoile au temps de nos grands-pères, une autre étoile à l'époque de Charlemagne. Ce sont des images venant de siècles différents, qui se superposent et qui forment l'image de la Grande Ourse. Những hình ảnh này có từ các thế kỷ khác nhau, La lumière được qui chồng nous lên nhau apporte để tạo aujourd'hui nên l'image de la hình ảnh của galaxie chòm Đại Phùng Andromède Tinh mà est chúng ta partie de biết là-bas được. il y a plus de 2 Ánh sáng millions mà d'années, chúng ta à thấy une hình époque ảnh où của il n'y avait chòm même sao pas thiên encore nữ l'homme xoắn des ốc thành hồn cavernes. này, thật ra đã rời khỏi thiên hà từ hơn 2 triệu năm trước, vào thời điểm Les khi mà người étoiles, thượng des cổ còn galaxies et chưa tous ces xuất trucs hiện lointains nữa. sont des images décalées dans le temps, Các vous les ngôi voyez sao, en các différé. thiên hà và tất Alors que cả les các vật planètes, thể nous ở les rất xa observons này en là direct hình ảnh et từ các thời maintenant. đại khác. Bạn quay Dans le lại système vào quá solaire, khứ khi nous mà bạn voyageons au thấy chúng, présent. nhưng khi bạn nhìn vào các hành tinh thì bạn thấy nó Quand ngay nous bây regardons giờ. les étoiles, nous voyons le Trong passé. hệ mặt trời, chúng ta du hành trong hiện tại. Trong Tout suốt au cuộc long de hành ce trình, voyage, chúng ta được nous hộ sommes tống bởi accompagnés mặt par trăng, notre satellite, anh bạn vệ la tinh Lune. của chúng ta. Nó đi Elle est là, xuống sur votre trên màn écran. ảnh của bạn Et en même và temps, vào cùng lúc dehors, ở ngoài devant cửa sổ votre nhà bạn. fenêtre. Màn ảnh của bạn là ô Votre cửa écran, sổ c'est trên le con tàu vũ hublot du trụ vaisseau trái đất. spatial Terre. Mặt trăng mất La gần Lune một met près tháng d'un để mois quay pour một faire un vòng tour quanh trái complet đất. autour de la Terre. Nhìn từ trái đất, Vu de la mặt Terre, trăng dường như la đi Lune theo cùng semble một con suivre à đường peu với près le mặt même trời. chemin que le Soleil. Nó mọc ở phía đông Elle và se lặn lève à ở phía l'est tây, et se giống couche à như mặt l'ouest trời comme le vậy. Soleil. Nhưng mặt trời có vẻ như mọc Si le lên vào soleil buổi semble se sáng lever le matin và et lặn se xuống coucher le vào buổi soir, chiều bởi vì trái đất đang quay, trong c'est que khi la thật Terre sự là mặt tourne trời alors que le vẫn giữ Soleil nguyên vị reste trí ở ngay solidement trung tâm của positionné au Thái Dương centre thể. du système solaire. Vậy là mỗi ngày cứ Donc, tous đến les buổi jours, chiều là chúng vers ta thấy midi, mặt trời nous retrouvons lại ở le vào khu soleil vực dans đó la của même bầu portion trời du ciel, về phía au nam. sud. Nhưng mọi thứ lại Avec la khác đối với Lune, mặt c'est trăng. différent. Mặt trăng quay C'est chậm chậm elle xung qui quanh tourne trái autour de đất la Terre. và mỗi ngày nó lại đổi Lentement. một vị trí. Et chaque jour, elle se décale. Demain, à la Ngày même mai heure, vào cùng vous giờ ne la này, verrez plus au bạn sẽ même không thấy endroit nó ở qu'aujourd'hui, cùng một nơi mais như à hôm deux nay. largeurs de Nó sẽ main, cách plus à về phía bên gauche. trái khoảng 2 bàn tay. En Khi avançant du sur hành son trên orbite, quỹ đạo của nó, la Lune vient mặt trăng s'aligner sẽ avec xếp des thành planètes hàng lointaines với các hành tinh et ở nous permet xa, de les cho phép repérer chúng dans ta le xác ciel. định vị trí của chúng trên bầu Saturne, par trời. exemple, à Ví dụ l'autre như bout du sao système Thổ, solaire. tại phía La bên Lune kia của Thái ici, Dương thể, et còn đây là, là à mặt une trăng, largeur de và main à đây gauche, một gang tay về Saturne. phía bên trái là Si sao vous Thổ. prenez Saturne comme Nếu repère, bạn xác định phương vous hướng pouvez từ sao mesurer Thổ, le décalage bạn có thể quotidien đo de la được Lune. khoảng cách hàng ngày của Un mặt soir, trăng. la Lune est à Một buổi droite de chiều nào đó, Saturne. mặt trăng đang ở bên phải của sao Thổ, thì có thể ngày hôm sau nó sẽ di chuyển qua bên trái của sao Thổ. Chaque jour, la Lune apparaît Vào décalée vers mỗi la đêm, gauche de mặt deux trăng lại largeurs di de chuyển main. về bên trái Et 2 chaque bàn jour, tay. la Lune passe Và cứ avec mỗi đêm, 50 mặt minutes trăng de lại retard đi sur la ngang veille. qua trễ hơn 50 bên trước minutes, 50 phút. c'est le temps que la Lune met 50 pour phút parcourir là la thời gian largeur để de mặt deux trăng mains di chuyển một pour khoảng arriver à cách 2 l'endroit où bàn elle se tay trouvait để xuất hiện hier tại vị trí à la của même nó heure. vào cùng một thời điểm của ngày hôm qua. Tous les soirs, la Lune est différente. Elle Mỗi buổi n'arrête pas de chiều, changer. mặt trăng lại khác. Un jour, Nó c'est không un bao petit giờ croissant. ngừng thay đổi. Le Một ngày nọ, lendemain, un croissant nó là un peu một plus vầng trăng épais. khuyết nhỏ. Et Ngày un hôm jour sau, plus một vầng tard, trăng khuyết encore dày plus hơn một épais. chút. Rồi ngày sau nữa, nó lại dày hơn nữa. Nhưng tại sao lại là hình trăng khuyết? Trong không Dans gian, một l'espace, nửa la mặt trăng Lune luôn a luôn được toujours chiếu une moitié sáng bởi éclairée par mặt le trời. soleil. Nhưng từ Mais trái đất, depuis la chúng Terre, ta on lại voit la thấy Lune mặt dans une trăng autre với một hình ảnh perspective. khác. Đối với chúng Pour ta, nous, mỗi ngày elle nó lại s'écarte dịch chaque xa ra jour
un peu plus du soleil. Khi mặt trăng di chuyển ra Quand la xa lune mặt est à trời peine một décalée rồi, du thì soleil, nhìn nó gần elle như nous bị che apparaît khuất presque ánh à sáng, contre-jour và chúng ta et chỉ nous có ne thể voyons thấy qu'une một phần petite nhỏ của partie de một sa nửa moitié sự chiếu éclairée. sáng của nó, Un một phần croissant. trăng khuyết.
Mặt trời vừa mới lặn xuống, nó ở đó về phía bên phải, ngay dưới chân trời, và từ đó nó chiếu sáng mặt trăng. Vẫn trăng khuyết vẫn bám theo sau mặt trời. Dĩ nhiên rồi, bởi vì chính mặt trời chiếu sáng cho nó mà. Mỗi ngày, mặt trăng lại di chuyển xa xa mặt trời hơn một chút. Bởi vậy, mỗi ngày, từ trái đất, chúng ta lại thấy phần nửa được chiếu sáng to hơn một chút. Vậy trăng khuyết mỗi ngày sẽ lớn hơn và sẽ trở thành một mặt trăng. Trong giai đoạn bán nguyệt, mặt trăng bay ngang qua quỹ đạo của chúng ta. Nó đi qua con đường mà trái đất vừa đi qua. Mỗi ngày, tous les trái đất jours, la quay Terre fait một un lần. tour sur elle-même. Trong suốt ngày này, Pendant cette mặt trăng journée, tiếp tục hành la trình của Lune a nó. continué son Để chúng ta périple. thấy nó dịch qua bên trái. Nous l'apercevons donc décalée vers la gauche. Nó sẽ đến vị Elle trí của atteindra ngày la hôm ligne qua sur trễ laquelle hơn elle était la 50 phút. veille, avec 50 minutes de retard. Khi đi ngang En qua quỹ croisant đạo của trái l'orbite de đất, la mặt trăng Terre, trở thành điểm la tham khảo demi-lune cho phép devient chúng un ta repère qui hình nous dung permet ra con d'imaginer đường của notre chính mình. propre parcours. Bình thường, chúng ta không thể thật Normalement, sự nous thấy ne pouvons nơi pas vraiment mà voir trái où va đất la đang đi. Terre. Nhưng Le vào đêm jour de trăng la bán nguyệt, demi-lune, thì chúng ta nous có thể pouvons voir thấy d'où elle chúng vient. ta đã đến từ đâu. Là Nơi mà où bạn vous thấy voyez la hình bán nguyệt, demi-lune, chính là vị c'est trí là où la của Terre se trái đất vào trouvait il y a 4 tiếng 4 trước. heures. Nhìn vào đồng hồ Regardez và vos nhìn vào montres, mặt trăng regardez ở la trên đó, demi-lune. ngay vị trí đó C'est là của bầu où, trời, à là cet endroit nơi du mà ciel, bản thân bạn où đã ở vào vous-même 4 vous tiếng trước. étiez il y a 4 heures. Và Et trong dans 4 4 tiếng heures, đồng hồ la nữa, demi-lune mặt aura trăng pris sẽ votre thay thế vị place. trí của Elle trái sera đất. là Nó où sẽ nous ở đó, sommes en ce nơi mà moment bạn même. đang đứng bây giờ. Chỉ một lần thôi, Pour khi une bạn fois, nhìn vào mặt en trăng, regardant la bạn có thể demi-lune, tưởng tượng vous ra pouvez con đường vô imaginer ce hình rail mà chúng ta đã invisible đi xung qui nous quanh mặt trời conduit en 4 un năm an một lần. autour du Soleil. Khi mặt trăng La di lune chuyển qui se xa décale de hơn plus và en xa hơn plus nữa, et qui đi passe ngang toutes qua les 50 nuits phút 50 trễ hơn minutes vào plus mỗi tard, đêm, nó finit cuối par cùng sẽ xuất apparaître hiện non pas không chỉ seulement la vào ban nuit, đêm mà mais còn aussi le vào jour. suốt cả ngày. Lorsqu'elle Nó entre đi dans được le 2/4 deuxième quart quỹ de đạo của son nó, orbite, nó sẽ trở elle nên devient rất tellement sáng đến nỗi lumineuse có thể qu'on peut thấy la vào voir ban de ngày, jour, vào buổi trưa l'après-midi ở au vùng sud-est. Đông Nam. Mặt trăng đã đến từ nơi nào? Chúng ta thật sự không biết. Có lẽ ngay từ ban đầu, khi mà trái đất cổ xưa chưa đủ rắn chắc và quay rất nhanh, một phần của nó tiến lại gần và bắt đầu quay xung quanh trái đất. Une partie a fini par se détacher et s'est mise à tourner autour de la Terre. Nhưng cũng có thể Mais la mặt Lune trăng đã đến provient từ một peut-être khu aussi vực xa xôi d'une trong Thái partie Dương này. lointaine Khi du đi ngang système qua solaire. quá gần với trái đất, En nó có passant lẽ trop đã près de bị la bắt giữ Terre, bởi sức elle hút của fut trái đất capturée và par les bị forces kéo de vào quỹ đạo fraction của nó. et mise en orbite. Enfin, peut-être qu'il y a eu Cuối cùng, collision có lẽ avec đã un có một cuộc va astéroïde. chạm với một hành tinh nhỏ. Les débris peu à peu se sont Mà agglomérés những mảnh vụn của et nó tập finalement ont hợp lại formé ce để qui est tạo aujourd'hui nên mặt notre trăng Lune. chúng ta có hôm nay. Một mặt trăng Une hộ lune tống chúng qui ta nous accompagne trong suốt tout au long chuyến de hành notre trình đi voyage vòng autour du quanh Soleil. mặt trời. Khi chúng ta thấy mặt trăng di chuyển vào mỗi buổi tối, chúng ta có thể tưởng tượng con đường của nó xung quanh trái đất. Chúng ta có thể tưởng tượng một không gian trong đó dans mặt lequel trăng évolue quay la quanh trái đất. Lune autour de la Terre. Và khi mặt trăng Et lorsque đến la trễ Lune est en 50 retard de phút, 50 cái đó là minutes, nó đúng c'est giờ un đó. décalage dans le temps. Vậy nên điều như La même vậy chose se đang passe xảy donc ra ở et cả dans không gian l'espace lẫn et dans thời le gian. temps. Trong suốt Au chuyến cours đi de của ce chúng ta, voyage, chúng ta nous sẽ thấy verrons rằng que không gian và thời gian espace et là temps hai anh em sont họ des cousins rất très gần nhau. proches. Nous sommes ici. Chúng ta Nous đang ở fonçons đây le long de notre quay tít orbite trong à quỹ đạo với 107 tốc 000 độ km/h. 107.000 km Dans h 2 mois, nous arriverons là, au Trong point vòng 2 vernal. tháng, chúng ta sẽ ở đây tại Ce qui điểm veut chuyển dire xuân, le point tức du là printemps. điểm bắt đầu mùa xuân, Un point dans một điểm l'espace trong không ou un gian point dans hay le một temps. điểm trong thời gian. Hành tinh gần La mặt trời planète la nhất plus là proche sao du Thủy. Soleil, c'est Mercure. Sao Thủy thì hầu như Mercure không lớn est à hơn peine mặt plus trăng grande que của notre chúng ta Lune. tí nào. Trên quỹ đạo gần Sur của son nó, orbite près Sao du Thủy Soleil, bay vèo vèo Mercure xung met quanh moins mặt de trời 3 trong không mois quá pour faire 3 un tour tháng. complet. Khi Sao Thủy nhìn có vẻ Quand gần với Mercure n'est mặt que trời, légèrement décalé par rapport au đây Soleil, là những gì chúng ta voici thấy ce que được vous voyez từ depuis trái la đất. Terre.
Ngay khi sao Thủy xuất hiện ở trên trời thì mặt trời mọc lên gần như là cùng một lúc và chiếu sáng cả không gian. Sao Thủy lập tức sẽ biến mất trong bầu trời xanh. Khi sao Thủy có vẻ xa mặt trời, đó là một thứ rưỡi trước khi bình minh. Elle a une avance d'1 heure et demie avant le lever du soleil. Lúc này là cơ hội cho bạn. Nếu trên trời phía đông sáng sủa không có sương mù, thì bạn có thể thoáng thấy sao Thủy trước khi mặt trời lên. Avant le lever du soleil. Nhưng sao Thủy di chuyển rất nhanh trên quỹ đạo của nó. Một tuần sau, nó sẽ lại bị nuốt chửng bởi ánh sáng mặt trời. Và chúng ta lại sẽ phải đợi 4 tháng trước khi nó ở vị trí mà chúng ta có thể thấy được nó một lần nữa. Sao Thủy mất khoảng 3 tháng để du lịch một vòng xung quanh mặt trời và đến được một vị trí này. Trong suốt 3 tháng này, trái đất có lẽ đã hoàn thành xong phần tư quỹ đạo của nó. Sao Thủy sẽ mất thêm 1 tháng nữa để vượt qua chúng ta và đến được địa điểm này, nơi mà chúng ta có thể quan sát nó vào buổi sáng sớm. Sao Thủy bị giữ chặt bởi mặt trời ở gần đó, không hề có mặt trăng. Sao Kim cũng vậy. Sao Hỏa có 2 vệ tinh là Deimos và Phobos. a un seul satellite, notre Lune. Phobos đã bị tiêu hủy trong một cú va chạm trong vũ trụ. Deimos et Phobos. Phobos qui a bien souffert lors d'une collision. Xa mặt trời hơn nữa, plus loin du Soleil, bởi 16 vệ tinh. Jupiter est entouré de 16 satellites. Bạn có thể thấy 4 vệ tinh lớn nhất với Vous cặp pouvez ống observer nhỏ. les 4 plus grands avec une paire Đó de là jumelles. Ganymede, Ganymède, Callisto, Callisto, và Io Europa. et Europe. Còn xa hơn nữa, sao Encore plus Thổ loin, có cả dãy rộng Saturne lớn possède các un vệ vrai tinh cortège de to và satellites, nhỏ, bao petits bọc et xung grands, quanh các qui vòng côtoient kỳ ces diệu anneaux của nó. spectaculaires. Trái đất thì chỉ có mặt trăng là La vệ tinh Terre, duy nhất. elle, n'a que Mặt la trăng Lune chỉ có comme thấy một satellite. mặt, Une luôn luôn Lune qui là ne như dévoile vậy. qu'une seule face est toujours la même. Bởi vậy, nên nếu chúng ta luôn luôn thấy cùng một mặt trời Si của c'est mặt trăng, toujours la même face vậy que tại nous sao voyons, từ ngày này sang pourquoi ngày khác tous ces lại croissants là những différents de hình jour trang en tiếp jour? như thế này? Cette même face que la Lune nous montre tout le temps Mặt luôn luôn est đối éclairée diện với par trái le đất này Soleil de của jour mặt en trăng jour được chiếu de sáng manière bởi mặt trời différente. với những góc chiếu khác nhau Au moment từ ngày du này sang ngày décroissant, khác. juste après Thì la ngay nouvelle sau lune, ngày trăng non, la nó hầu face de la như là bị Lune che était khuất ánh éclairée sáng. presque à contre-jour. Khi chúng ta thấy trăng bán nguyệt, Puis à la mặt trăng được demi-lune, chiếu la sáng face từ một lunaire mặt. était éclairée de côté. Bây giờ mặt trăng sẽ chuyển qua phần tư Puis thứ la hai Lune trên quỹ đạo parcourt của le nó, deuxième quart de gần son với mặt orbite trăng hơn et và se trực met diện de plus hơn, en và plus en chúng ta face du thấy một Soleil. phần càng ngày càng to lên của một nửa được mặt trời chiếu sáng. Le Soleil éclaire Lúc une này thì partie nó de gần plus en như plus là một mặt grande de trăng sa tròn face tròn. visible. C'est presque la pleine lune. Trong thời gian trước khi mặt trăng tròn, La tức veille de là la vào pleine lúc lune, hoàng hôn, au moment où mặt le trăng soleil se nằm couche, trên đường chân la trời lune est một bien lúc. au-dessus de l'horizon. Sau đó, khi nó tiếp tục hành trình của Puis en nó continuant xung son quanh trái đất, périple autour de nó la thẳng Terre, hàng với trái đất elle và arrive mặt à trời, l'alignement đối diện Terre-Soleil. với mặt trời. La lune Lúc se đó, place en nó bắt face du đầu mọc soleil. lên ngay lúc mặt trời lặn. Là, elle se lève au moment même où le soleil se couche. Nó đón nhận đầy đủ những tia Elle nắng mặt prend la trời lumière lên du mình. soleil en pleine face. Vào đêm trăng tròn, nó Le phản soir chiếu de la hầu pleine hết lune, ánh sáng c'est xuống le trái đất. soir où elle renvoie le maximum de lumière sur la Terre. Dù là trăng khuyết hay trăng tròn, Que ce soit les thì mặt croissants trăng ou luôn la luôn quay pleine cùng một lune, mặt về phía la chúng lune ta. nous montre toujours la même face. Trái đất và mặt trời thì không như vậy. Avec la Terre, ce n'est pas la même Khi trái đất chose. xoay tròn mỗi En 24 giờ, tournant autour de nó son quay axe tất en cả các 24 mặt heures, của nó elle vào mặt présente trời. successivement toutes ses faces au soleil. Nếu nhìn từ mặt trời, thì trái đất không Vue du có mặt soleil, nào che giấu La cả. Terre n'a pas de face cachée. Mặt trăng được gắn liền với trái đất, La Lune có trọng est lượng liée à lớn la hơn Terre, rất nhiều. dont la masse est Trong beaucoup plus cặp trái đất, grande. mặt trăng chính Dans là le lực couple hút của trái đất Terre-Lune, đã c'est la làm không force cho mặt trăng d'attraction de la quay tự do. Terre qui empêche la Cơ Lune động de của nó tourner thì librement. chậm và nó luôn Ralenti luôn dans quay sa cùng một rotation. mặt về phía chúng ta. Elle nous présente toujours la même face. Việc tương tự cũng xảy ra với sao Entre thủy. l'énorme Mặt trời soleil khổng et le lồ petit ngăn không cho Mercure, sao thủy c'est la quay même tự chose. do. Le soleil empêche Mercure de tourner librement. Trong không gian, giữa những người hàng Dans xóm với nhau l'espace, thì có entre quy luật voisins, về khối lượng. La loi du plus fort, c'est la loi du plus gros. Nếu bạn nhìn vào trăng tròn vào mùa Si đông, vous bạn regardez sẽ la thấy pleine lune là nó en mọc lên hiver, rất cao trên bầu trời. Vous verrez qu'elle monte très haut dans Trong le khi ciel. mặt trời trong mùa đông Alors lại que luôn le luôn ở soleil, khá thấp. comme Tại toujours en sao lại có hiver, sự khác biệt như vậy? reste assez bas.
Pourquoi cette Mặt trăng différence? thì chẳng có liên quan gì cả. La Lune n'y est Đó là pour do rien. chuyển động của C'est chúng notre ta. mouvement, Chuyển le động mouvement de của la trái đất Terre qui fait tout làm basculer. thay đổi mọi thứ. Nhìn Vu một par un nơi ngoài trái đất extraterrestre, thì la mặt Lune trăng est sẽ bien en sẵn face du sàng với Soleil, mặt trời, à nhiều peu hơn près hay dans le ít même hơn plan dans trên lequel khu vực mặt évoluent bằng la Terre như et trái les đất planètes. và các hành tinh khác. Mais pour nous, Đối với sur chúng la ta trên trái Terre, đất, notre theo quy chiếu repère của dans le chúng ta ciel, là cung c'est le hoàng đạo. zodiaque. Trên bức map này, chúng ta xác định vị trí của các ngôi Devant sao, cette toile các de hành tinh fond, cũng như nous mặt trời situons và mặt les trời. étoiles, Trái đất bị les in đi planètes trong mối et tương quan également với le cung hoàng Soleil đạo. et la Và vậy Lune. nên trong suốt vực này, mặt trời xuất hiện thấp ở Comme la phía Terre est chân trời. inclinée par Và rapport ban au đêm, zodiaque, chúng ta nhìn theo le hướng này. jour, Và bây le giờ, soleil mặt apparaît trăng lại bas xuất sur hiện cao l'horizon. trên bầu trời. Suốt ngày như thế này, còn vào ban đêm thì như thế La này. nuit, nous regardons dans cette Trái đất direction. xoay theo Et một voilà góc. que la Lune Nhìn từ apparaît trái đất, tout en chính haut cung du hoàng ciel. hảo nhiên và có vẻ như nhấp nhục. De jour, comme ça. De nuit, comme ça. La Terre tourne en biais. Vu de la Terre, c'est le zodiaque qui bascule et qui semble Vào faire des buổi vagues. trưa chiều, Le mặt soleil trời à đi midi ngang passe qua bas sur thấp về l'horizon, phía chân trời, la lune à và ban minuit đêm passe mặt haut dans trăng le ciel. đi qua cao Mais trên les bầu vagues trời. que fait le zodiaque Nhưng sự ne nhấp nhô sont của que cung hoàng đạo l'effet du thì mouvement đơn de la giản Terre. chỉ là ảnh hưởng của sự chuyển động của trái đất. En tournant autour de la Terre en un Khi nó mois, quay vòng la quanh trái đất Lune trong một semble tháng, passer mặt trăng có vẻ successivement như près đi de qua toutes les gần với planètes. từng hành tinh. Lors de ces conjonctions, Trong những la sự Lune giao nous hội permet này, de mặt repérer trăng ces cho phép chúng ta planètes et xác vous định aide à vị mieux trí của situer những notre hành tinh système này solaire. và giúp chúng ta định vị được thái dương hệ Parfois, của la chúng Lune, ta proche de la hơn. Terre, Đôi khi nous mặt permet trăng, de nơi hàng retrouver xóm gần nhất của trái đất, Saturne có à thể giúp l'autre chúng ta bout du xác định système vị trí solaire. của sao thổ tại phía bên kia của hệ mặt trời. Trong vòng 2 tuần, En 2 semaines, mặt la trăng Lune fait la hoàn tất moitié một de son nửa chặng périple đường autour của de la nó Terre xung quanh trái đất pour và venir nằm s'aligner thẳng avec hàng với Mars. sao Hỏa. Les soirs de conjonction, vous Trong pouvez những voir đêm giao hội, Mars un bạn có peu thể plus thấy jaune sao que les Hỏa étoiles, vàng hơn một juste à chút côté de so la với các Lune. vì sao ngay kế bên mặt trăng. Mais attention, Nhưng cet nên nhớ apparent rằng voisinage mặt de la trăng, sao Lune, Hỏa de la và planète các ngôi Mars sao et des không thực sự étoiles là hàng est xóm. trompeur. La Lune est toute proche, Mặt la trăng Lune ở nous rất arrive gần en chúng une ta. seconde. Ánh sáng trăng đến trái đất chỉ La trong một lumière giây. que Mars Còn ánh nous sáng reflète phản chiếu met bởi 8 sao Hỏa minutes phải mất pour 8 arriver phút sur để Terre. đến được trái đất. L'étoile qui est juste à Ngôi droite sao de gần ngay Mars bên phải est của sao tellement Hỏa thì éloignée thật sự ở que sa rất xa lumière đến est nỗi partie ánh de là-bas sáng il y của a nó plus de đã phát ra 300 từ ans, hơn 400 năm au temps de Louis trước trong thời đại XIV. của Shakespeare. Les étoiles sont très lointaines, Các ngôi sao thì ở rất inaccessibles. xa và Les không thể đến đó được, planètes, còn elles, những sont hành tinh proches. thì gần chúng ta. Et nous sommes la Chúng première ta là thế génération hệ thứ nhất à có thái dương avoir hệ le nằm système trong tầm solaire với của à mình. notre portée. Que vu de la Terre, tout semble Nhìn tourner từ trái autour đất, de nous. mọi thứ Le có vẻ như Soleil, la quay xung Lune, quanh chúng les ta. planètes et Mặt les trời, étoiles. mặt trăng, các hành tinh và các vì sao. Ceci explique la perception de Điều này giải l'univers thích qu'avaient cho les hommes quan dans niệm về vũ l'Antiquité. trụ trong thời cổ xưa. Ils plaçaient la Trái Terre đất au nằm ở centre trung de tâm, l'univers, dưới sous la mái voûte vòm của céleste, thiên đường, et le với mặt Soleil, trời, la mặt Lune, les trăng planètes và et les các ngôi sao étoiles được cố fixés định à cette trong voûte cái céleste en vòng mouvement. Avec les planètes, cette théorie posait des Đã có problèmes. vấn đề đối với De các temps en hành tinh temps, như elles sao revenaient en Hỏa chẳng hạn. arrière, Nó di chuyển elles décrivaient giật comme lùi và Mars quay des theo boucles những bizarres, vòng cụ et thể. ça, Điều on này avait sẽ du mal à khó giải thích l'expliquer. nếu trái đất nằm tại trung Au tâm Moyen của vũ Âge, trụ. on mettait Nhưng sau encore đó, la Terre au Nicolas centre de Copernicus l'univers. đã có một khám phá thiên Mais tài. Nicolas Không phải trái đất Copernic là eut vật une vĩnh yên vision trong trung tâm géniale. của vũ trụ, mà Ce chính là n'était pas mặt une trời, Terre immobile và trái đất qui trở était au thành một centre hành de tinh di l'univers, chuyển xung quanh mais mặt trời c'était le cùng với Soleil. các hành tinh khác. Et la Terre devenait une planète tournant en orbite autour du Soleil avec les autres planètes. Cette découverte changea la Khám phá này perception de đã thay đổi l'univers. nhận thức của chúng ta về vũ trụ La Terre y trouvait sa và véritable trái đất place. tìm thấy vị trí thật sự của nó. Si aujourd'hui, Thời đại nous ngày voyageons nay, ensemble khi sur chúng le ta du vaisseau hành Terre cùng en nhau trên découvrant con les tàu vũ trụ mécanismes trái du đất, système khám phá solaire, ra thái dương hệ hoạt động ayez như une thế pensée nào, pour Copernic, hãy nghĩ c'est một un peu chút grâce đến à lui. Copernic, phải cảm ơn ông một phần. Pourquoi elle tourne la Terre? Tại sao trái đất lại quay? Chaque masse qui prend un coup, Bất kỳ une khối lượng impulsion nào nhận được quelconque, cú đánh un hay impact bất qui kỳ ne vise va pas chạm son lệch centre, nào, va se khối mettre sẽ à bắt đầu tourner. quay. C'est ce qui ne cesse Điều d'arriver à này la đã matière diễn ra depuis le liên Big tục Bang, từ khi xảy ra l'explosion Big Bang, d'origine, một il y vụ a des nổ đầu milliards tiên từ d'années. hàng tỷ năm Donc, về trước. tout Bởi vậy tourne. nên mọi thứ đều quay. En tout petit, les électrons Trong tỷ lệ tournent rất autour nhỏ, du noyau de các l'atome. electron quay xung quanh hạt nhân nguyên tử.
En grand, les galaxies tournent. Trong tỷ lệ rất lớn, các dãy ngân Les hà quay, nébuleuses composées de tinh gaz et vân de tạo poussière nên bởi tournent. khí và bụi quay Se vòng contractent. và co cụm lại, với Avec khối une lượng cực grande lớn masse au ở chính giữa centre, chính là le mặt soleil. trời. Le reste, toujours en Những thứ còn lại rotation, se vẫn tiếp tục condensa en quay planètes, thì cô đặc et lại une de thành ces những hành planètes, tinh. toujours en Một trong rotation, những hành tinh này c'est la vẫn Terre. xoay tròn, chính là trái đất. La rotation de la Terre, nous Và bạn pouvons có la thể thật sự voir. thấy nó đang quay. L'ombre d'une maison qui se Bóng déplace của au các cours de la nhà journée, di chuyển suốt cả ngày, ou les rayons hay soleil là qui những entrent tia par la nắng fenêtre mặt et qui trời chiếu glissent xuyên qua lentement cửa sur le sổ sol de và votre lướt chậm chambre. chậm qua sàn C'est nhà. comme ça que tous Chỉ les cần jours, à nhìn tout vào những moment, thứ này, sans bất cứ lúc instrument nào, astronomique, bất cứ nơi đâu, vous chúng pouvez ta voir đều có la thể Terre thấy trái tourner. đất đang xoay. Cette rotation de la Terre peut être Tốc rapide độ ou quay của lente trái đất selon nhanh où hay nous chậm sommes. là phụ thuộc vào vị trí của chúng ta. Ba vòng tròn này Chacun de ces đều trois hoàn cercles tất fait un vòng tour quay complet của en mình 24 trong heures. 24 tiếng. Et dans ces 24 heures, c'est bien entendu vòng le tròn cercle lớn le nhất plus sẽ phải grand di qui chuyển một parcourt la khoảng plus cách grande lớn nhất. distance. Bởi vậy nên ở đây C'est donc trên là, xích đạo, à trái đất l'équateur, quay où nhanh ça nhất tourne le plus vite, 1600 1600 km/h. km/h. C'est là, Đó là à lý do Kourou en tại sao các tên Guyane lửa et dans le đã sud được des phóng tại đây États-Unis, ở à Kourou, Cap Canaveral, Pháp, Việt qu'on Nam lance les và fusées tuyệt dans đối l'espace. Canaveral ở miền Pour Nam échapper à nước Mỹ. l'attraction de la Terre, il Để faut des thoát vitesses khỏi très lực hút của grandes. trái đất, Alors les thì cần phải có 1600 một vận tốc km/h rất que la cao. Terre ajoute Vậy à la thêm tốc vitesse độ des fusées, 1600 c'est déjà km/h autant de mà trái gagné. đất thêm vào cho sức đẩy À của các quelques tên lửa kilomètres đã du là pôle một lực Nord, rất hữu tout ích. près de son axe Cách de mắt được một rotation, vài dặm, rất la gần với Terre trục, ne trái đất tourne di qu'à chuyển 3 với tốc độ km/h. chừng khoảng 3 On pourrait marcher km/h. aussi vite Bạn có thể que la đi bộ Terre với tourne. vận tốc của trái đất quay. Et ici, entre l'Écosse Và et le ở đây, Canada, giữa la Scotland Terre và tourne Canada, environ à trái đất 900 quay với vận km/h. tốc xấp xỉ C'est la 900 vitesse des km/h. avions que vous Đó prenez là pour aller tốc độ d'Europe của en những chiếc Amérique. bay chúng ta dùng để du hành từ châu Âu Un sang châu Phi. extraterrestre qui nous regarde de Nếu loin nhìn từ một nơi pourrait xa voir ở votre ngoài avion trái qui đất, décolle à thì có thể Paris, thấy máy bay puis của chúng l'avion ta cất reste cánh tại presque Paris, immobile, sau đó vẫn alors chợt qu'en dessous la đứng Terre yên tourne, trong khi trái đất đang puis quay quand ở New York phía vient dưới. se glisser Cuối sous cùng, l'avion, khi New on York lướt atterrit. qua ở dưới Vous máy bay arrivez en heure thì locale nó presque hạ en même cánh. temps que vous êtes parti. Chúng ta đến nơi khi giờ ở địa phương gần như là cùng thời điểm với lúc chúng ta bắt đầu bay. Pour le passager qui vole de Đối Paris à với New những York hành khách aussi bay vite từ que la Paris Terre đến New tourne, York với le vận temps tốc của trái s'arrête. đất quay thì thời Et pour gian celui qui dường veut như téléphoner à ngừng son lại. copain à New Và York, đối với một à người midi ở yên par trong nhà exemple, nhưng muốn gọi cho il một risque người de bạn le của réveiller anh car ta à ở New New York, York il n'est que 6 heures du vào buổi matin. trưa, anh ta sẽ có nguy cơ Pourquoi? là đánh thức anh La bạn Terre dậy, tourne. bởi vì ở New Elle York présente au thì mới Soleil có chaque 6 giờ heure sáng. une autre Tại de sao ses vậy? tranches, Trái đất un quay, autre mỗi méridien. giờ nó lại hướng vào một Au cực méridien mới, qui fait face một au kim tuyến soleil, mới vào c'est mặt midi. trời. Ở kim tuyến đang đối mặt Paris với mặt New York, trời ça thì fait nó un đang là quart de giữa la trưa. Terre, le quart du Quãng tour đường complet Paris que la New Terre York fait en là 24 khoảng 1/4 heures. trái đất. Et le quart de 1/4 24 của heures, một c'est vòng quay hoàn chỉnh 6 của heures. trái đất trong Paris, New 24 York, 6 tiếng heures de và différence. 1/4 của 24 Le tiếng là soleil 6 tiếng. à Paris est au-dessus du New York, méridien, 6 tiếng il đồng est hồ aussi cách visible à biệt. New York, il se lève justement à l'horizon. Et en même temps, à Tại Paris, Tokyo, mặt trời il se đang ở trên couche. đường kim tuyến, nó cũng có thể thấy được ở Dans New 6 York, heures, nơi mà nó quand la Terre vừa aura mới tourné chỉ mọc d'un lên quart phía de trên tour trời. et présentera au Và soleil le lúc đó méridien ở de New Tokyo, York. mặt trời đang lặn xuống sau Il 6 sera tiếng đồng midi à hồ. New York, Thì trái đất đã quay được et à 1/4 Paris, il sera quãng 6 đường heures du soir. và kim tuyến ở On New verra York le soleil đang se hướng vào coucher mặt à trời. l'horizon. Nó sẽ là buổi trưa ở New York và 6 giờ chiều ở Paris, nơi chúng ta La sẽ thấy mặt rotation de trời la lặn Terre xuống phía trên amène trời. chaque minute Mỗi une phút, autre ville, một thành un phố autre khác, pays một đất nước à khác faire face au sẽ quay soleil. mặt của nó vào mặt trời. Chaque Mỗi thành ville, phố, chaque mỗi đất pays nước a có une một heure giờ địa locale phương khác différente. nhau. Depuis Với sự qu'il có y a le mặt của télégraphe et máy le điện téléphone, báo il fallait và điện réglementer thoại, tout ça. một hệ thống Et chung la lạc Terre a về été divisée en và 24 đã fuseaux được chia horaires. ra thành 24 Paris, New khu York, vực có 6 chung heures một giờ d'écart. chiều. Paris, New York, 6 Est-ce tiếng une đồng hồ cách distance biệt. dans Đó là l'espace ou khoảng dans le cách về temps? không gian Les deux hay sans về doute. thời gian. Có lẽ là cả hai. Chúng Nous ta volons bay aussi nhanh vite như que la trái đất Terre quay tourne, và các nos tàu sondes thăm dò spatiales vũ trụ của chúng rattrapent ta Jupiter et đua Saturne kịp với sur leur sao Mộc orbite. và sao Thổ Nos trên quỹ đạo dimensions của humaines sont chúng. devenues des dimensions planétaires. Chiều Le của con système người solaire chúng est à ta notre đã portée. trở thành chiều của các hành tinh. Thái dương hệ đã nằm trong tầm hiểu biết của chúng ta. Nous sommes en route pour cette Chúng station tôi qui đang trên đường marquera đến le điểm đánh début du dấu sự bắt printemps. đầu của mùa xuân này. Les planètes nous accompagnent autour du Các hành tinh Soleil, đi cùng mais với à des chúng ta vitesses xung quanh mặt différentes. trời, nhưng với các vận Mercure tốc et khác Vénus nhau. sont souvent Chúng cachés
dans l'éclat du Soleil, tout comme Jupiter à l'autre bout du système solaire, très loin. Quand vu de la Terre, Jupiter est dans ce même axe, on ne peut pas le voir. Par contre, Saturne, à gauche en bas de l'écran, quand il se trouve à un angle bien dégagé du Soleil, on peut le voir toute la nuit. Nằm tại một góc khá rõ ràng với mặt trời, nên chúng ta có thể thấy nó vào mọi ngày. Tương tự đối với sao Hỏa, hành tinh lửa ở vị trí đối diện đây, đối diện với mặt trời.
Vu de la Terre, on peut se servir de la toile de fond du zodiaque pour se repérer. Le zodiaque, c'est ce ruban imaginaire dans lequel apparaissent les groupes d'étoiles, les constellations, visibles au loin, derrière les planètes. Quand le Soleil est en Capricorne, les planètes qui passent également en Capricorne restent invisibles. Vào ban ngày, chúng ta sẽ không thể thấy chúng bởi vì chúng quá gần với mặt trời. Và khi mặt trời chìm xuống dưới chân trời, thì chúng cũng biến mất theo dưới chân trời. Vào ban đêm, các hành tinh nằm ở một góc rộng đối với mặt trời nên rất dễ thấy. La nuit, les planètes décalées du Soleil sont bien visibles. La Terre poursuit son chemin et le Soleil semble se déplacer dans le zodiaque. Il passera du Capricorne dans la constellation du Verseau. À droite, Mars, la planète rouge, va plus lentement que la Terre. Tous les 2 ans, nous la rattrapons et nous la doublons. À gauche, Vénus, elle, va plus vite que nous. Mercure, la plus proche du Soleil, va 2 fois plus vite que Mars. Plus une planète est proche du Soleil, plus elle tourne vite. Les planètes extérieures, loin du Soleil, voyagent lentement sur leurs orbites. Jupiter, Saturne, Uranus, Neptune, Pluton. Il y a 400 ans, un astronome danois, Tycho Brahe, a mesuré le passage des planètes. Il n'y avait pas encore de télescope. Tycho Brahe avait dirigé un grand panneau et nuit après nuit, il notait l'heure et la minute du passage des étoiles et des planètes derrière son panneau. Au Moyen-Âge, on mettait la Terre au centre de l'univers. Puis Nicolas Copernic eut une vision géniale. La Terre n'est pas au centre de l'univers. La Terre et les planètes tournent autour du Soleil. Mais Tycho ne le croyait pas. Heureusement, il a montré ses carnets à Johannes Kepler. Cette rencontre a changé le monde. Kepler connaissait la vision de Copernic et grâce aux mesures de Tycho, Kepler a compris le mouvement des planètes. Elles tournent bien autour du Soleil, mais sur des orbites en forme d'ellipse. La Terre et les planètes volent plus vite quand elles sont près du Soleil, moins vite quand elles sont éloignées. On met le même temps pour parcourir le trajet long à gauche que le trajet court à droite. La tranche courte mais large est égale à la tranche mince mais longue. Cette vision de Kepler permet de trouver la bonne trajectoire pour aller sur la Lune et sur Jupiter. Mais notre calendrier aussi dépend des lois de Kepler et de la vitesse variable de la Terre. Et plus on est près du Soleil, plus on va vite. Cela modifie l'horaire de notre voyage autour du Soleil. En ce moment, nous sommes légèrement plus près du Soleil. La Terre s'accélère. Elle prend un peu d'avance. Et en été, plus loin du Soleil, la Terre ralentit, elle prend du retard. L'équinoxe de printemps est le 20 mars. L'équinoxe d'automne, le 23 septembre. La Terre arrive à l'équinoxe d'automne avec 7 jours de retard. Pour parcourir cette moitié été de son orbite, la Terre met 7 jours de plus que pour parcourir la même distance de cette moitié hiver. La loi de Kepler n'est donc pas un truc abstrait pour astronomes, mais concerne directement notre calendrier. En ce moment, nous sommes ici. On prend de l'avance. Tous les 2 ans, Mars ne suit plus le mouvement des autres planètes. Il commence à revenir en arrière. Normalement, Mars progresse devant la toile de fond des étoiles lointaines, devant le zodiaque. En 1997, on pouvait voir Mars passer devant la constellation des Gémeaux, du Cancer, du Lion, et glisser vers la constellation de la Vierge. Mais là, au lieu de passer en Vierge, Mars revient vers la constellation du Lion. Du temps où les hommes plaçaient la Terre au milieu de l'univers, on avait déjà remarqué les boucles que faisait Mars et on échafaudait des théories compliquées sans pouvoir expliquer cette marche arrière. La vision de Nicolas Copernic expliqua tout de la manière la plus simple. La Terre tourne autour du Soleil.
Mars également. La Terre va plus vite que Mars et la dépasse. Et pendant ce dépassement, Mars, devant la toile de fond des étoiles, semble rétrograder. Au bout de 2 mois, Mars reprend sa course habituelle qu'il n'a en réalité jamais inversée. Et après 2 ans et 2 tours autour du Soleil, nous retrouvons Mars pour la doubler. La Terre peu à peu rattrape Mars, la manœuvre de dépassement commence. Par rapport aux étoiles du zodiaque, Mars recule. Après le dépassement, Mars reprend son chemin. Et grâce à la vision de Copernic, Mars tourne autour du Soleil sans faire de boucle. Chaque mois, la Lune qui tourne autour de la Terre s'aligne avec le Soleil. C'est la nouvelle Lune. La nouvelle Lune nous apporte les grandes marées. L'eau des océans est attirée par la Lune et forme, du côté de la Lune, un bourrelet de grandes marées. Chaque jour, la Lune passe 50 minutes plus tard que la veille. Voilà pourquoi tous les jours, les marées se produisent 50 minutes plus tard. Quand la Lune est alignée avec le Soleil, leurs forces d'attraction s'additionnent et tirent l'eau dans la même direction. C'est la grande marée. Pourquoi y a-t-il 2 marées par jour? La Lune ne passe qu'une seule fois. Le centre de gravité de la Terre n'est pas au même endroit que le centre de gravité du couple Terre-Lune. La première marée côté Lune est provoquée par la force d'attraction de la Lune. En même temps, de l'autre côté de la Terre, il y a une deuxième marée créée par les forces centrifuges. De plus, l'orbite de la Lune est une ellipse. Parfois la Lune est proche, parfois elle s'éloigne. Plus elle est proche, plus la marée est forte. Et quand la Lune passe au plus près de la Terre, précisément le jour de la nouvelle Lune, ça produit les marées les plus fortes de l'année, parfois même plus fortes que les marées d'équinoxe. Nous sommes ici, nous atteindrons l'équinoxe de printemps dans 5 semaines. En fait, la Terre, pourquoi est-elle ronde? C'est une question de poids. La Terre fait le poids. Sa masse génère de telles forces d'attraction que toutes ses parties se pressent vers son centre. Ce n'est pas le cas pour les astéroïdes. Ce sont de toutes petites planètes, grandes comme la Corse ou l'île de Ré, ou comme un immeuble. Et justement, comme elles sont petites, il n'y a pas assez de force d'attraction pour attirer toute leur matière et former une sphère. Sur la Terre, qui a une masse énorme, la force d'attraction dirigée vers le centre de la Terre est une force irrésistible, rien ne peut y échapper. Et heureusement, car cette force d'attraction retient autour de la Terre l'atmosphère, l'air que nous respirons. Les petits astres, la Lune ou les astéroïdes n'ont pas d'atmosphère. Et sur la Lune, les astronautes marchaient comme ça, en sautillant, parce que la faible force d'attraction de la petite Lune les rendait 6 fois plus légers. C'est la masse de la Terre qui nous donne notre poids à nous, qui nous cloue au sol et qui empêche nos amis australiens de tomber dans le vide. Cette force d'attraction, vous la sentez chaque fois que vous devez monter des escaliers, car chaque fois que vous essayez de vous éloigner du centre de la Terre, vous devez surmonter la force d'attraction de la Terre. Chaque objet qui vous échappe, la force d'attraction de la Terre l'emporte et l'objet tombe. On raconte même que c'est comme ça que la force d'attraction a été découverte au XVIIIe siècle. Une pomme serait tombée sur la tête d'Isaac Newton, qui alors se demanda pourquoi. Parce que la masse énorme de la Terre attire la petite masse de la pomme. Mais alors, pourquoi la Lune ne tombe-t-elle pas sur la Terre? Et la Terre ne tombe-t-elle pas dans le Soleil? La force d'attraction n'est pas la seule force qui agit sur la Terre, sur les planètes et sur les satellites. Les planètes qui se sont formées de cette purée de matière ont reçu une forte impulsion centrifuge qui fuit le centre.
Entre ces forces centrifuges et la force d'attraction du Soleil, chaque planète trouve son orbite bien précise. C'est près du Soleil que sa force d'attraction est la plus grande. Mercure, tout près du Soleil, force d'attraction maximum. Et pour rester en orbite, vitesse maximum, 170 000 km/h, alors que la Terre ne fait que 107 000 km/h. La Terre est plus loin du Soleil, la force d'attraction du Soleil est diminuée, une vitesse diminuée nous suffit. Cette vitesse diminuée, c'est tout de même 30 km toutes les secondes. Imaginez un endroit à 30 km de chez vous et vous y allez en une seconde. En ce moment, nous gagnons tous les jours 3 minutes de soleil en plus. Mais pourquoi? La Terre fait le tour du Soleil, mais l'axe de la Terre reste toujours pointé dans la même direction. La Terre ne perd jamais le nord. En ce moment, le pôle sud est éclairé, alors que le pôle Nord reste à l'ombre pendant tout l'hiver. Mais au cours de ce voyage circulaire, le pôle Nord se penche peu à peu vers le Soleil. Et donc chez nous, le Soleil qui hier semblait faire ce parcours se lève aujourd'hui plus à gauche, il monte plus haut à midi et le soir il se couche plus à droite. Prenez des repères chez vous et vous verrez demain, ce sera encore plus à gauche, plus haut à midi et plus à droite le soir. Si vos fenêtres donnent à peu près vers le sud, le Soleil, en hiver, bas dans le ciel, atteint la paroi en face de la fenêtre. Mais peu à peu, le Soleil qui de jour en jour grimpe plus haut dans le ciel éclairera le plancher au milieu de la pièce. Et en été, le Soleil au plus haut dans le ciel n'éclairera plus que le plancher tout près de la fenêtre. En ce moment, en hiver, les rayons du Soleil pénètrent jusqu'au fond de la pièce. Regardez ce rayon et imaginez la position de la Terre dans le système solaire. Imaginez votre place dans l'univers. Pendant que la Terre fait le tour du Soleil, son axe reste incliné toujours dans cette même direction. Cet axe est donc une bonne référence pour mesurer le temps, pour savoir l'heure qu'il est. On peut s'imaginer l'axe de la Terre qui sort du pôle Nord comme une perche. Et si on dessine un cadran sur la glace, l'ombre de l'axe de la Terre nous indique l'heure. Mais pas besoin d'aller au pôle Nord. On peut se fabriquer des modèles réduits de l'axe de la Terre. Ce sont les cadrans solaires. Au pôle Nord, la perche qui prolonge l'axe de la Terre serait toute droite, en angle droit, 90 degrés. À Stockholm, situé à 60 degrés de latitude nord, le bâtonnet, pour être parallèle à l'axe de la Terre, sera incliné à 60 degrés. À Paris, un peu plus au sud, 48 degrés. Au Cameroun, penché à 15 degrés. Et à l'équateur, il faudrait carrément coucher le bâtonnet par terre. C'est le sol qui est parallèle à l'axe nord-sud de la Terre. Plus d'ombre, plus de cadran solaire. Il y a d'autres types de cadrans solaires, mais ils sont tous orientés dans l'axe nord-sud de la Terre. La rotation de la Terre, que vous ne ressentez pas, vous pouvez la voir, pas seulement au cadran solaire, mais partout autour de vous. Chaque maison, chaque arbre jette une ombre. Vous n'avez qu'à regarder. En suivant les ombres, vous finirez par vivre la rotation de la Terre. Dans le système solaire, nous connaissons bien nos voisins les planètes, leur position, leur vitesse, leur mouvement. Les surprises viennent des comètes. Bien entendu, il y en a que nous connaissons bien, comme la comète Halley, qui passe régulièrement tous les 76 ans. Mais parfois, de nouvelles comètes apparaissent, comme la comète Hale-Bopp, qui est passée tout près de nous en 1997. Les comètes sont plus petites que les planètes. Elles circulent sur des orbites elliptiques. Certaines viennent des régions lointaines du système solaire, puis elles passent près du Soleil et s'en vont de nouveau. En s'approchant du Soleil, elles éjectent d'énormes quantités de gaz et de poussière. Ces matières forment la queue de la comète, qui s'étire dans le ciel comme des cheveux dans le vent. Comète veut dire chevelu en grec. Les comètes sont des petits astres chevelus.
On a tendance à croire que la comète fonce à travers le ciel, la tête en avant et la queue à l'arrière. En fait, la queue est toujours dirigée du côté opposé du Soleil, car c'est le flux de particules émanant du Soleil, le vent solaire, qui pousse les cheveux de la comète vers l'extérieur. Bientôt nous reparlerons de cette comète Hale-Bopp quand elle sera plus proche de nous. N'oubliez pas, c'est un voyage réel, en temps réel. En ce moment même, pendant que vous regardez ces images, vous foncez à travers l'espace à 107 000 km/h. Aujourd'hui, nous sommes ici. Nous atteindrons le point équinoxe, le début du printemps, en 4 semaines. Pendant notre voyage à travers le système solaire, nos voisines, les planètes, nous accompagnent. Cette semaine, regardons au-delà des planètes, les étoiles, infiniment plus lointaines, les étoiles qui nous servent de repères. Une étoile nous indique toujours le nord, l'étoile polaire. Elle est facile à trouver, 5 fois à l'arrière de la Grande Ourse, que vous connaissez tous. L'étoile polaire se trouve dans la prolongation de l'axe de la Terre. Durant toute la nuit, le ciel et les étoiles semblent tourner autour de cette étoile polaire qui, elle, reste immobile puisque justement, elle est dans l'axe de la rotation. L'étoile polaire est donc un repère fiable et pratique. Christophe Colomb l'utilisa quand il naviguait vers les continents inconnus. Il avait décidé de traverser l'océan en suivant le 28e parallèle. Toutes les nuits, il mesurait à quel angle apparaissait l'étoile polaire. Tant que son cadran lui indiquait 28 degrés, il savait qu'il gardait le cap. Il n'avait pas dérivé ni vers le sud, ni vers le nord. Il suivait bien le 28e parallèle. Comme Christophe Colomb, vous pouvez, sans télescope ni mathématiques, imaginer le mouvement de notre vaisseau spatial Terre, tournant autour de son axe, toujours dirigé vers l'étoile polaire. Mais ce n'est pas tout à fait exact. En 26 000 ans, elle va décrire un cercle. Si l'on imagine que l'axe de la Terre sort du pôle Nord et se prolonge à l'infini, il rencontre l'étoile polaire. D'un millénaire à l'autre, ce sont d'autres étoiles qui deviennent notre étoile polaire. Il y a 12 000 ans, du temps de l'homme des cavernes, c'était Vega. Il y a 5 000 ans, l'étoile Tuban. C'était à l'époque où les Égyptiens avaient bâti la Grande Pyramide. Ils avaient fait une galerie qui pointait vers le nord, et ce que les Égyptiens apercevaient au bout de cette galerie, c'était l'étoile Tuban, juste à gauche de la Grande Ourse. Alors qu'aujourd'hui, les touristes voient l'étoile polaire. Tuban, l'étoile polaire, c'est l'angle sur lequel la Terre a pivoté en 5000 ans. Nous pouvons tous nous imaginer des mois, des années, peut-être même un siècle. Mais pour s'imaginer 5000 ans, il faut regarder l'angle entre Tuban et l'étoile polaire. En voyageant sur notre orbite, nous voyons d'une semaine à l'autre que les étoiles changent légèrement de position, comme par exemple la constellation Orion, facile à trouver, au sud. Orion, sa tête, ses 2 bras, ses 2 pieds, sa ceinture. Le tout petit déplacement quotidien des étoiles est complètement noyé dans l'énorme mouvement de bascule provoqué par la rotation de la Terre, qui fait tourner notre champ de vision du jour à la nuit. Mais regardez Orion tous les soirs à la même heure, et vous verrez la rotation très lente de la voûte céleste. La voûte céleste, bien entendu, ça n'existe pas. C'est un dôme imaginaire sur lequel apparaissent les étoiles infiniment lointaines. Et bien entendu, cette voûte céleste ne tourne pas. C'est nous, sur la Terre, qui, en un an, faisons le tour du Soleil. 360 degrés en 365 jours, 1 degré par jour.
Bởi vậy nên mỗi ngày vào cùng một thời điểm, chúng ta nhìn về bên trái 1 độ và sẽ thấy rằng các vì sao đã dịch về bên phải 1 độ. Et nous voyons les étoiles glisser 1 degré vers la droite. Cette semaine, vers 9 heures du soir, Orion est plein sud. Dans 2 semaines, Orion aura glissé vers la droite, et dans un mois, encore un peu plus à droite. Les étoiles se déplacent d'1 degré par jour. Elles passent chaque jour 4 minutes plus tôt. 1 degré dans l'espace, 4 minutes dans le temps. Espace et temps se rencontrent. Depuis le début de cette croisière, nous faisons bien la différence entre les planètes toutes proches et les étoiles très très lointaines. Une étoile toutefois est au beau milieu de notre voisinage planétaire, le Soleil. Oui, le Soleil c'est une étoile. Tous ces points lumineux que nous voyons au-delà des planètes, ce sont des étoiles, des soleils lointains. Les galaxies sont des milliards de soleils. Les planètes, vues de la Terre, ressemblent aux étoiles. Mais il suffit de regarder le Soleil pour être ébloui par la différence. Le Soleil rayonne, alors que les planètes ne font que refléter une partie de la lumière du Soleil. Le Soleil nous envoie de la lumière et de la chaleur, car c'est un gigantesque réacteur nucléaire. Le système solaire, c'est le Soleil et des poussières, car toutes les planètes, y compris la Terre, ne représentent qu'environ 1/1000e de la masse du système solaire. Le Soleil est trop grand pour qu'on puisse se le représenter. Pour se faire une idée, disons plutôt que tout le système Terre-Lune, avec toute l'orbite lunaire, tiendrait amplement à l'intérieur du Soleil. Pourtant, cet énorme Soleil est une étoile relativement petite. Et si nous comparons notre Soleil à d'autres étoiles, notre petite Terre disparaît complètement de l'écran. Dans la constellation d'Orion, l'étoile Bételgeuse est la plus grande étoile que nous connaissons. Elle est si grande qu'elle pourrait largement contenir notre Soleil plus l'orbite de la Terre. Tout ça tiendrait à l'intérieur de cette étoile. Nous connaissons la dimension de l'infiniment petit, les atomes avec leurs noyaux et les électrons qui tournent autour. Nous connaissons aussi la dimension de l'infiniment grand, l'univers et les étoiles. Mais il y a une nouvelle dimension, celle de notre système solaire. Nous sommes la première génération à pouvoir la saisir, l'explorer. Vous faire vivre dans cette nouvelle dimension, c'est le but de notre voyage. Nous nous approchons de la fin février. Dans la Rome antique, fin février, c'était la fin de l'année. Et depuis Jules César, tous les 4 ans, après le 28 février, on ajoute un jour, le 29 février. Pourquoi? Parce que le temps que nous mettons pour parcourir notre orbite n'est pas 365 jours, mais 365 jours plus un quart de jour. La Terre arrive à la fin de la journée du 28 février. Ici, il lui manque le quart d'un jour pour boucler l'année. La Terre continue sa course, et comme elle a commencé son nouveau périple avec un décalage d'un quart de jour, au bout d'un an, quand elle revient au 28 février, il lui manque 2 quarts de jour, une demi-journée. Un an après, 3 quarts de jour, et à la 4e année, 4 quarts, un jour entier manque. Tous les 4 ans, pour boucher le trou entre le rythme journalier de la Terre et son périple annuel, on insère ce fameux 29 février. Tous les 4 ans, on a donc une année de 366 jours, une année bissextile, il y a 2 6, 366, pour éviter que notre calendrier se décale d'année en année. C'est ce que fait le calendrier julien instauré par Jules César. 1
Si on ne rajoutait pas ce 29 Nếu février, chúng ta không thêm tous vào les ngày 4 ans, 29 tháng 2, le mois de thì mars cứ mỗi commencerait un 4 jour năm plus tôt. tháng 3 sẽ đến sớm hơn một ngày. Au bout d'un siècle, on aurait déjà Sau một thế un kỷ, mois de thì décalage chúng ta entre có le một tháng calendrier để sửa et les lịch vraies và mùa saisons. thật sự. On fêterait Chúng ta Pâques sẽ en ăn plein mừng lễ Phục sinh hiver vào et mùa Noël à đông la Toussaint, và lễ Giáng sinh et la vào pagaille Halloween, augmenterait de và siècle en số quốc độ siècle. sẽ lớn dần từ Merci, thế kỷ này César. sang thế kỷ khác. Rất cảm ơn ông Julius Caesar. Mais en fait, ce 29 Nhưng février thêm vào ngày 29 rajouté tháng 2 ne règle cũng pas không có tout. giải quyết được hết các vấn đề của chúng ta. Malheureusement, dans le Thật calendrier là julien, không hay. en Khi lịch rajoutant le Hàn Xuân 29 thêm vào ngày février, 29 on tháng 2 rajoutait 30 thì nó lại minutes de thêm trop. vào quá 38 phút. À la fin du XVIe siècle, Vào cuối thế on kỷ thứ avait 16, accumulé chúng 10 ta jours thêm vào de 10 ngày. Vậy nên giáo hoàng Alors, Grigory le pape 13, Grégoire XIII, một nhà féru phi hành gia nhiệt tình, đã bớt đi supprima ces 10 ngày jours, này và chúng et ta on đã passa đi directement thẳng du 4 từ ngày 4 đến ngày au 15 15 octobre. tháng 10. Pour éviter que le même décalage Để recommence, tránh gặp lại on vấn đề décida đó de ne một lần pas nữa, ajouter de jours ông đã quyết định bissextiles không aux thêm années một fin de năm siècle. nhuận vào năm cuối En cùng 1700, của mỗi thế kỷ, 1800 1700, et 1900. 1800 và Par contre, on 1900. conserve à ce jour Dù tous sao đi les nữa, 400 sẽ có sự ans. ngoại lệ vào mỗi 400 năm. février Vậy nên en l'an chúng ta 2000. sẽ có ngày 29 tháng 2 Grâce à ce vào năm réglage 2000. sophistiqué, Cảm ơn notre sự điều chỉnh calendrier chính xác này, grégorien lịch của sera giáo hoàng juste pour les 3 Gregorian millénaires sẽ à đưa venir. chúng ta đi tiếp thêm 3.000 năm nữa. Mais dans les pays de religion Nhưng orthodoxe, trong những comme quốc la gia có Grèce et đạo la Thiên Russie, Chúa chính thống như on La garda Mã le và Nga, calendrier thì lịch julien. Julian vẫn được giữ. Ceci explique que la Pâque Đó là lý grecque do soit tại fêtée 13 sao lễ jours Phục plus sinh của La tard. Mã được tổ chức chậm hơn 13 ngày. La Noël russe également. Và lễ Giáng sinh ở Nga cũng vậy. Mais pourquoi 13 jours Tại sao alors que lại le là pape 13 Grégoire n'en ngày a khi supprimé mà que giáo hoàng 10? Grigory chỉ bớt đi Depuis 10 l'intervention ngày? du pape Từ Grégoire thời đại jusqu'à của giáo hoàng aujourd'hui, Grigory, le lịch calendrier Julian julien, không non chính xác corrigé, đã được thêm s'est vào décalé de 3 3 ngày jours nữa. supplémentaires. Tổng cộng là nó sẽ mất Au total, 13 ngày. 13 jours de retard. Bien synchroniser notre Đồng bộ calendrier hóa lịch của avec la chúng ta với Terre trái đất n'est không pas phải une là thủ formalité tục trừu abstraite tượng, ou astronomique. nó là cần thiết C'est le để kết lien nối vũ entre trụ với các l'univers mùa thực sự et le của rythme chúng de ta. nos saisons, tels que nous les vivons. Si ce calendrier est si bien Vậy nếu réglé, lịch của chúng ta alors được pourquoi điều chỉnh Pâques se chính xác balade dans le thì calendrier tại sao entre lễ Phục mars et sinh lại avril? nhảy tới nhảy lui giữa tháng 3 và tháng 4? La Ngày của lễ date de Phục sinh Pâques không ne phụ dépend thuộc pas vào que du mặt trời soleil, mà mais vào aussi mặt de la trăng. lune. Lễ Phục sinh Pâques rơi vào a ngày lieu Chủ le nhật, dimanche ngày qui sau suit lễ la trăng première tròn đầu pleine tiên lune du của mùa printemps. xuân. Cũng Il có existe tồn aussi tại des âm lịch calendriers như lunaires lịch comme của celui de đạo l'islam. La fin du Cuối tháng Ramadan, nhịn ăn la 3 période ngày, de tháng jeûne, 9 ở est các nước annoncée theo par le đạo Hồi premier được croissant, công bố le bởi lendemain de phần la trăng nouvelle khuyết lune. đầu tiên. Cái ngày sau ngày trăng tròn, Synchroniser đồng les bộ hóa cycles de chu la kỳ của lune mặt et trăng du và mặt soleil trời là một nhiệm est vụ très thật sự difficile. rất khó khăn. Depuis que Từ les khi loài hommes người essaient bắt de đầu mesurer cố le gắng temps vào đo đạc et de se thời faire gian des và calendriers, xuất bản ra ils lịch se sont thì họ đã débattus avec phải ce vật lộn problème. với nhiều vấn đề. Le plus ancien Một lịch calendrier cổ que nhất nous mà chúng ta connaissons, biết tới c'est le là lịch temple thời tiền sử préhistorique Thánh de đường Stonehenge của Stonehenge en ở Vương quốc Angleterre. Anh. Son Sự axe của est nó orienté vers chỉ le vào soleil mặt trời levant, đang mọc le lên jour du vào ngày của solstice, điểm le hạ 21 chính, juin. ngày 21 tháng 6. Nhưng để đánh dấu được sự phát triển của mặt trăng, một bộ các trục phức tạp là cần thiết, bởi vì những vị trí giống nhau sẽ chỉ được lặp lại cứ 18 năm một lần. Néanmoins, nos Ngay cả ancêtres như vậy, pouvaient thì prédire tổ les tiên của chúng ta éclipses. cũng có Où thể dự soleil đoán et được các lune hiện se tượng nhật thực rencontrent. hay vượt Ils trần, avaient nơi mà déjà mặt la trời science và de mặt combiner trăng le gặp nhau. calendrier solaire Họ đã et le thành công trong calendrier việc kết lunaire. hợp dương lịch và âm lịch. Les autres planètes n'ont pas besoin de calendrier. Các hành tinh khác thì không cần lịch. Sur Terre, le besoin de mesurer le temps et de prévoir les saisons Ở trái đất, est sự apparu cần thiết avec la phải mise đo en đạc được culture de thời la gian Terre. và dự đoán được các mùa xuất hiện khi loài người bắt đầu cày cấy trồng trọt Mais la trên Terre trái n'est đất. pas le seul Nhưng endroit trái đất où không il y a phải de là la nơi Terre. duy nhất mà Nos có đất. voisins Những anh Mercure, bạn hàng xóm Vénus của et chúng ta, Mars sao thủy sont tinh, faits de sao terre. kim On và les sao hỏa appelle planètes cũng được tạo ra từ solides, đất. planètes Chúng là telluriennes. cái mà chúng ta gọi là On các pourrait hành marcher tinh sur rắn, le sol de các Vénus. hành tinh telluric. Sauf qu'il y fait Chúng beaucoup ta có trop thể chaud. đi lại trên bề mặt của sao kim nếu nó không thật sự quá là nóng. Un Một jour, ngày nào đó, chúng ta certainement, nhất định sẽ nous bước từng bước marcherons sur trên le sol địa hình rocailleux de tầng chợt Mars. đá của sao hỏa. Nous ne marcherons jamais Nhưng sur chúng ta sẽ không bao Saturne, giờ có ni thể đi trên Jupiter. sao Thổ hay là Ces sao grandes planètes những ont hành tinh to peut-être des lớn này noyaux solides có lẽ de có nhân roches ou de đặc métal, bằng đá hoặc mais là elles kim sont loại. essentiellement constituées de Nhưng gaz. chúng phần lớn De toute được façon, tạo la ra masse de bằng khí Jupiter est ga. 300 fois celle Hơn de la nữa, Terre. khối lượng của Sa sao force Mộc de lớn gravitation gấp nous 300 lần écraserait sur khối le lượng champ. của trái đất và trọng lực của Même nó chose sur có thể Saturne, ép qui fait nát 100 chúng fois ta la masse ngay de lập la tức. Terre. Điều đó cũng đúng với sao Thổ.
hồ Full. Cái trọng lượng của nó bằng 100 lần trọng lượng trái đất. Trong tương lai gần đây, cơ hội duy nhất đáp xuống một hành tinh khác của chúng ta là sao Hỏa.
Nhưng trước tiên, chúng ta phải chăm sóc trái đất kỹ càng, nơi duy nhất trong thái dương hệ mà chúng ta có thể sống một cách tự nhiên. Khi mặt trăng ở đây, bề mặt của nó được chiếu sáng toàn bộ bởi mặt trời, nó trở thành trăng tròn. Khi nó di chuyển xung quanh trái đất, chúng ta thấy vệt nhỏ dần của một nửa được chiếu sáng của nó. Trăng tròn trở thành trăng bán nguyệt. Vào ngày trăng bán nguyệt, nó đi ngang qua quỹ đạo của trái đất và chúng ta có thể thấy chính đường đi trên quỹ đạo của chúng ta. Bình thường thì chúng ta không thể thật sự thấy được đường đi của trái đất. Mặt trăng cứ giống như một cái cột mốc trên trời vậy, cho chúng ta thấy nơi chúng ta sẽ tới, đi thẳng đến vị trí nơi mà mặt trăng đang ở ngay lúc này. Mặt trăng cách trái đất 400.000 km và trái đất đang di chuyển với tốc độ 100.000 km/h. Vậy nên trong 4 giờ nữa thì chúng ta sẽ ở chính xác vị trí của mặt trăng vào lúc này. Nhìn vào đồng hồ của bạn, nhìn vào mặt trăng. Trong 4 giờ nữa bạn sẽ ở trên nó. Mỗi tháng 2 lần, khi bạn ngắm trăng bán nguyệt, bạn có thể mường tượng được tuyến đường vô hình đã đưa chúng ta đi vòng quanh mặt trời. Chúng ta nghĩ về mặt trăng như một vật thể xuất hiện vào ban đêm, nhưng thường chúng ta vẫn còn thấy nó vào ban ngày. Tại sao vậy? Mặt trời chiếu sáng mặt trăng. Và đây là điều xảy ra trước khi mặt trời mọc. Trời vẫn tối, chúng ta vẫn nhìn thấy được mặt trăng trên đường chân trời. Mặt trời vẫn khuất ở dưới chân trời, nhưng chúng ta có thể đoán được vị trí của nó, bởi vì mặt trăng khuyết được chiếu sáng bởi mặt trời, luôn luôn đối diện với mặt trời. Bây giờ thì mặt trăng và các ngôi sao mọc lên sao trên bầu trời. Sau đó thì mặt trời mới xuất hiện. Mặt trời lên tỏa sáng khắp không gian, khiến bầu trời thành một thứ giống như cái kính lọc màu xanh che giấu những vì sao. Mặt trăng sáng rất nhiều thì vẫn có thể nhìn thấy được. Mặt trăng nước gần hơn đến vị trí thẳng hàng của nó giữa trái đất và mặt trời. Bởi vì mặt trăng chỉ được chiếu sáng một chút bởi mặt trời, nên nó gần như bị tối cận. Tất cả những gì chúng ta thấy là một miếng rất hẹp của một nửa được chiếu sáng của nó, một vầng trăng quyết mỏng, một mình giữa bầu trời xanh buổi sáng, và các vì sao vẫn còn ở đó. Vậy chuyện gì xảy ra đối với các vì sao trong suốt cả ngày? Chúng bị che khuất đằng sau những lớp khí bao bọc xung quanh trái đất, được nhuộm màu xanh bởi ánh nắng mặt trời. Lớp khí quyển là không khí mà bạn thở và kính lọc màu xanh ngăn không cho bạn nhìn thấy những ngôi sao. Tầm nhìn của chúng ta thay đổi cùng với trái đất, và khi nó lướt qua vùng trời không được chiếu sáng bởi mặt trời thì đó là đêm, và chúng ta có thể thấy các vì sao. Nhưng không phải ở các thành phố, nơi mà ô nhiễm và ánh sáng che khuất cả một khí quyển, chỉ có những vì sao sáng nhất và các hành tinh là chúng ta vẫn có thể thấy được. Bây giờ tầm nhìn của chúng ta trở lại nơi mà bầu khí quyển nhận được ánh sáng mặt trời. Một lần nữa bầu trời có màu xanh, và trong bầu trời xanh này chúng ta thấy mặt trăng thường xuyên hơn là bạn nghĩ. Khi mặt trăng tiến đến quá gần mặt trời thì nó biến mất trong ánh sáng mặt trời. Mặc dù chúng ta không thể thấy nó, nhưng mặt trăng đi ngang qua bầu trời trong suốt cả ngày. Ngay bên phải của mặt trời, vô hình. Dĩ nhiên, mặt trời và mặt trăng không thật sự gần bên nhau. Mặt trời cách xa đến cả 400 lần. Không phải chỉ mặt trăng đi ngang qua bầu trời bị che giấu bởi ánh sáng mặt trời, mà gần như tất cả họ hàng các hành tinh bây giờ đều ở trong cùng một khu vực. Sao Thổ ở phía bên trái gần như thẳng hàng với mặt trời, nên chúng ta không thể thấy nó. Sao Thủy Tinh ở quá gần với mặt trời, nên chúng ta khó lúc nào mà thấy được nó. Sao Kim không bao giờ quá xa so với mặt trời.
Jupiter, la plus grande planète, hành est un tinh peu lớn plus à nhất droite, avec les thiết planètes 1 tỷ lointaines về phía bên Uranus et phải Neptune. và các hành tinh ở En xa như image. sao Thiên Vương và sao Hải Vương ở phía trên của Parfois, bức màn. Mars aussi se Có joint đôi à lúc toute cette sao famille Hỏa cũng invisible gia nhập qui vào gia accompagne đình le các Soleil hành sur tinh sa vô hình trajectoire. này đi hộ tống mặt trời Cette trên đường semaine, đi của si nó. vous jetez un coup Bởi d'œil vậy vers le Soleil, nên trong kỳ này pensez-y. khi bạn nhìn Toutes lên ces mặt trời, planètes, hãy plus nghĩ la về Lune, điều này. traversent Tất le cả ciel, các hành tinh này đều incognito, đang đi ngang qua bầu cachées par trời le soleil. mà không để lộ tung tích, bị che giấu bởi ánh sáng mặt trời. Khi Quand la mặt Lune trăng rejoint lướt l'axe qua Terre giữa trái đất Soleil, và mặt c'est la trời, nouvelle Lune. đó là trăng non. Mặt trăng phủ bóng khỉ, La Lune projette một cái un nón énorme khổng lồ cône ra d'ombre trong dans không gian. l'espace, Mỗi tháng qui cái chaque nón này mois đi passe ngang qua à ras gần de trái đất, notre Terre, gần ngay juste phía au-dessus trên hay phía dưới et chúng en ta, dessous. gần như chạm phải L'ombre trái de đất la Lune khi ne nó touche pas la đung đưa Terre, qua lại, car một la lần Lune ở tourne trên sur nó, une một lần orbite ở dưới nó. légèrement inclinée par Nhưng rapport nó à không hề l'orbite de đụng la tới trái Terre. đất, bởi vì quỹ đạo của mặt trăng có nghiêng đi một chút L'ombre de la so Lune với passe quỹ đạo donc của trái đất. normalement Bởi toujours vậy nên bóng au-dessus chỉ đi ou en ngang qua dessous de phía la trên Terre. hoặc phía dưới trái đất. Mais 2 fois par an, Cho l'orbite tới ngày lunaire mà sự arrive à thẳng une hàng của mặt position qui trời, mặt permet un trăng và trái alignement đất là parfait hoàn hảo. Terre, Việc đó Lune, xảy Soleil. ra mỗi năm 2 lần. Và ngày L'ombre hôm de đó, la Lune frappe bóng la của mặt Terre trăng et trả cache le lên trái đất Soleil. và che khuất C'est mặt trời. l'éclipse solaire. Hiện tượng nhật thực xảy ra. Trong ánh nắng ban ngày chói chang, chúng ta có thể thấy En các pleine ngôi sao journée, và on các peut hành voir tinh. les étoiles et les Mặt planètes. trời lớn hơn rất Comme nhiều le so Soleil est với bien plus mặt grand que la trăng. Lune, Vậy nên bóng của mặt l'ombre que la trăng Lune chiếu projette trên sur trái la đất Terre n'est chỉ que bao d'une phủ một zone vùng d'environ hẹp 200 khoảng km. 200 km. Trong suốt Pendant hiện tượng nhật l'éclipse, thực này, l'ombre bóng de la của mặt Lune trăng parcourt des chạy milliers đua de cả kilomètres hàng sur nghìn la surface de km la trên trái Terre. đất. Đối với Au phía Bắc nord và et phía au Nam sud của de dải cette nhật zone thực étroite toàn de phần l'éclipse nhỏ hẹp totale, này, có một il y a vùng une bóng large râm zone de rộng lớn, pénombre, một vùng une có zone nhật thực d'éclipse bán phần, partielle, nơi mà où mặt la Lune trời occulte chỉ le bị Soleil che khuất một partiellement. phần bởi mặt trăng. Pour voir Để une thấy éclipse nhật thực toàn totale, phần il faut thì bạn être au phải bon ở đúng nơi endroit, vào au đúng bon thời điểm. moment. Vậy nên bạn may mắn đấy Heureusement, vous avez khi pu la được voir thấy ici. nhật thực ngay đây trên màn ảnh của bạn. Nous Bây sommes giờ ici. chúng ta đang Nous ở đây. atteindrons la Chúng station ta sẽ đến Equinox được điểm début xuân du phân khi printemps mùa xuân la bắt đầu semaine vào tuần prochaine. tới. Quand la Lune passe exactement entre la Terre et le Soleil, Khi mặt trăng đi ngang qua kề giữa trái đất và mặt trời, bóng của mặt trăng sẽ đổ xuống trái đất. c'est l'éclipse solaire. Đây là hiện tượng nhật thực. Si la Mặt Lune trăng couvre che si khuất bien mặt le trời một cách Soleil, chính xác là bởi vì chúng ta chỉ C'est que thấy le mặt Soleil et la trời Lune và nous mặt trăng apparaissent de la có même cùng một taille. kích cỡ. En Sự thật réalité, là mặt trời lớn hơn mặt le trăng Soleil rất est nhiều énormément và plus cũng grand que xa la trái đất Lune hơn et se nhiều. trouve énormément Nhưng plus nhờ loin. một sự trùng hợp kỳ Mais par un lạ hasard mà mặt trời extraordinaire, trong khi lớn hơn mặt le trăng Soleil, 400 qui est lần 400 fois thì plus cũng grand xa que trái la đất Lune, hơn mặt se trăng trouve aussi 400 lần 400 fois để plus nó loin. lại trông như cùng một kích Donc cỡ. il nous apparaît de la même taille. L'éclipse Nhật thực totale toàn est phần là unique độc dans le nhất vô système nhị solaire. trong Thái Dương hệ. La Trái đất Lune qui là nơi duy occulte nhất le mà Soleil mặt avec trăng une có telle thể được précision, thấy là on che ne khuất peut mặt voir trời ça một que cách depuis la chính xác. Terre. Mais Dù ça sao ne đi nữa, fonctionne pas điều toujours, đó không phải car lúc nào l'orbite de la cũng Terre xảy n'est pas ra, un bởi cercle vì mais quỹ une đạo của trái ellipse. đất không phải theo hình tròn mà là hình elip comme l'orbite và de quỹ la đạo của Lune. mặt trăng cũng vậy. Il peut donc arriver que le Vậy jour de nên đôi khi l'éclipse, nous vào soyons ngày có plutôt nhật près thực, du chúng Soleil ta ở et qu'en gần même mặt temps la trời Lune hơn se trouve và mặt plutôt trăng thì xa éloignée de chúng ta nous. hơn. Lúc Du đó, coup, la mặt Lune trăng n'arrive không plus thể à hoàn couvrir toàn che khuất complètement được le mặt trời Soleil, và et au khi lieu d'une có nhật éclipse thực toàn phần, totale, nous chúng avons ta une có nhật éclipse thực en dưới forme dạng d'anneau. một chiếc nhẫn. Nếu Si les người sao Hỏa Martiens tồn tại và existaient cũng hứng thú et với các hiện s'intéressaient tượng aux thiên thực éclipses, thì họ sẽ ils phải seraient thất vọng. frustrés. Họ có Ils ont tới deux 2 lunes, mặt trăng, mais nhưng elles chúng sont lại trop quá petites nhỏ pour để occulter có le thể Soleil. che khuất mặt trời. Pas Không có d'éclipse hiện pour les tượng Martiens. nhật thực cho người sao Hỏa xem rồi. En principe, il devrait y avoir đáng une lẽ éclipse phải có solaire hiện tous les tượng nhật mois, thực mỗi car la tháng, nouvelle Lune bởi vì trăng traverse non l'axe sẽ ở giữa trái Terre-Soleil đất chaque và mois. mặt trăng vào mỗi tháng. Mais ce n'est pas le cas, parce que l'orbite de la Lune est Nhưng điều légèrement này inclinée không par xảy rapport ra à được l'orbite de la vì quỹ đạo Terre, của et mặt trăng l'ombre de la hơi bị Lune nghiêng va một passer chút soit và bóng của mặt au-dessus, trăng soit chỉ đi en qua dessous phía de la trên hoặc Terre. phía dưới trái đất. Pour que Để l'ombre bóng de la của mặt Lune trăng tombe đổ pile chính sur xác la lên trái Terre, đất il thì faut mặt que la trăng Lune se phải place đi thẳng qua exactement trục dans trái l'axe đất. Terre-Soleil. Mặt La trời Lune đi doit qua passer au đúng point lúc qu'on ngay appelle đúng nơi le nœud, mà chúng ta gọi ni là trop sao tôt, điểm. ni trop tard.
Quand cela arrive, sau đó thì chúng ta có hiện tượng nhật thực toàn phần. 6 tháng sau 6 kỳ trăng non nữa, mặt trăng lại một lần nữa thẳng hàng với trái đất và mặt trời.
lại sẽ có nhật thực một lần nữa. Nhưng nếu mặt trăng đến sau điểm trễ, nó sẽ chỉ là hiện tượng nhật thực bán phần. Bóng của mặt trăng sẽ chỉ quét qua trái đất và chỉ che khuất mặt trời một phần. Một hiện tượng nhật thực toàn phần hoàn hảo sẽ đi qua châu Âu vào thứ Tư ngày 11 tháng 8 năm 1999 vào giờ ăn trưa. Và đây là hướng đi của nhật thực toàn phần ở Tây Ấn Độ vào ngày 26 tháng 2 năm 1998. Rất hiếm khi được thấy nhật thực toàn phần. Chỉ có một hay hai lần mỗi năm, mà bởi vì vùng hoàn toàn nằm trong bóng tối là một vành đai hẹp có chiều ngang chỉ khoảng 200 km. Bạn cần phải rất là may mắn mới ở đúng chỗ vào đúng thời điểm để thấy được nó. 2 tuần trước hoặc sau thời điểm thẳng hàng này thì sẽ có hiện tượng nguyệt thực, bởi vì trái đất tạo ra một vùng bóng hình nón khổng lồ trong không gian. Một bóng sâm to hơn rất nhiều lần so với bóng của mặt trăng. Vậy nên 2 tuần trước hoặc sau hiện tượng nhật thực, mặt trăng sẽ bị nhận chìm trong bóng của trái đất. Bất cứ ai sống trên nửa tối của trái đất đều có thể ngắm được nguyệt thực. Bạn thấy được bóng của trái đất, bóng của chúng ta lớn dần lên mặt trăng tròn và làm nó biến mất trong trời đêm. Cứ mỗi đêm thì mặt trăng lại xuất hiện xa hơn về bên trái khoảng 2 bàn tay. Và vậy từ ngày này sang ngày khác, bạn có thể tưởng tượng chuyển động rất chậm chạp của mặt trăng cho nó đi nhích từng ít một xung quanh trái đất. Vào những dịp hiếm có, chúng ta có thể thấy được chuyển động sống của mặt trăng khi mặt trăng xuất hiện gần với một ngôi sao, ví dụ như là Aldebaran. Aldebaran là một ngôi sao ở xa, nhưng chúng ta có thể sử dụng nó như một mốc đánh dấu để thấy mặt trăng di chuyển. Mặt trăng khuyết dường như tiến lại gần hơn và gần hơn đến ngôi sao. Và sau đó, bất thình lình, trước khi vầng trăng khuyết đến được nó, Aldebaran biến mất như bị xóa sạch ra khỏi bầu trời. Ngôi sao đã bị che khuất bởi phần không được chiếu sáng của mặt trăng. Sau 1 giờ hay khoảng đó, Aldebaran lại xuất hiện trở lại. Nếu bạn quan sát bằng ống nhòm, nó giống như một quả bong bóng nhỏ nhưng sáng rõ đang trôi dần ra khỏi mặt trăng. Bình thường thì chuyển động của mặt trăng khi nó đi vòng quanh trái đất thì quá chậm nên chúng ta không thấy được. Nhưng vào tối hôm đó, cảm ơn sao Aldebaran, chúng ta có thể thực sự thấy được mặt trăng chuyển động. Quỹ đạo của mặt trăng thì hơi bị nghiêng, trong khi các hành tinh quay quanh mặt trời ít hay nhiều gì thì cũng trên cùng mặt bằng với trái đất, ngoại trừ sao Diêm Vương với quỹ đạo nghiêng đi 17 độ. Son orbite est inclinée de 17 degrés. Trên quỹ đạo của nó, Hale-Bopp, sao chổi mới được phát hiện vào năm 1997, di chuyển với một góc vuông ngay trên mặt phẳng của các hành tinh. Vậy nên khi nó đi gần đến trái đất, chúng ta thấy nó ngay trên điểm mà mặt trời vừa lặn. Trên quỹ đạo cao nhất của nó, sao chổi đi qua trái đất gần nhất là vào cuối tháng 3 năm 1997, và 1 tuần sau, nó đạt tới vị trí gần nhất với mặt trời. Sau đó lại lên đường tiến tới mặt bằng các hành tinh. Nhưng trong suốt thời gian này, trái đất đã tiếp tục quỹ đạo của nó và mặt trời thành ra lại nằm ngay giữa chúng ta và sao chổi này làm che khuất nó.